Chào các bạn. Nếu bạn đang sử dụng dịch vụ CopyTrade trên sàn Xnet thì đây là thông tin bạn bắt buộc phải biết. Xnet đã ngừng cung cấp dịch vụ CopyTrade tại Việt Nam. Điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến người đang copy, trader quản lý và cả hệ sinh thái IB. Câu hỏi lớn nhất lúc này đó là tài khoản của bạn sẽ ra sao, có bị mất tiền không và nên làm gì tiếp theo. Trong video này tôi sẽ phân tích rõ ràng và đưa ra hướng xử lý cụ thể. Bạn hãy cùng theo dõi để kịp thời cập nhật thông tin nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước hết, chúng ta cần tìm hiểu đúng bản chất, chính xác là điều gì đang xảy ra. Ở đây thì sàn Xnet không dừng toàn bộ hoạt động mà nó chỉ dừng cái dịch vụ CopyTrade. Và dừng cái dịch vụ này thì nó không chỉ dừng ở Việt Nam đâu mà cả những cái nước khác nữa. Điều này nó thường liên quan đến chính sách khu vực, quy định pháp lý hoặc là chiến lược sản phẩm. Và điều quan trọng ở đây đó là tài khoản trading của bạn vẫn hoạt động bình thường, tiền không tự động biến mất. Xnet đã bắt đầu phase out copy trading từ tháng 1 năm 2026 và app copy trading đã bị gỡ khỏi App Store hoặc là Google Play. Sàn không cho người mới tham gia vào lĩnh vực copy trading này hoặc là nạp thêm tiền vào chiến lược từ tháng 2 năm 2026. Dự kiến sẽ dừng hoàn toàn cái việc copy trading này vào tháng 6 năm 2026. Và nhấn mạnh lại ở đây đó là cái việc dừng copy này nó không chỉ ở Việt Nam mà sàn sẽ dừng hệ sinh thái copy trading toàn cầu, áp dụng theo khu vực. Câu hỏi đặt ra đó là vì sao Xnet lại dừng copy trade? Thì ở đây Xnet không có thông báo chi tiết. Tuy nhiên có 3 yếu tố có thể là những nguyên nhân chính dẫn đến cái việc này. Thứ nhất đó là rủi ro pháp lý, đặc biệt là tại Việt Nam. Cái hình thức copy trade nó là một cái dạng ủy thác đầu tư và nó khá nhạy cảm về pháp lý. Broker buộc phải giảm những cái sản phẩm dễ bị coi là huy động vốn. Ngoài ra thì các cái sự kiện quảng bá bị yêu cầu tạm dừng khiến các cái dịch vụ mang tính xã hội như là social trading không còn đất diễn. Yếu tố thứ hai có thể dẫn đến cái hiện tượng dừng copy trade này đó là rủi ro vận hành và trách nhiệm. Copy trade thường dẫn đến cái tình trạng đó là cháy tài khoản hàng loạt hoặc là tranh chấp đổ lỗi cho shady provider hay là người cung cấp tín hiệu. Lúc này thì broker phải chịu áp lực về support cũng như là khiếu nại, dẫn đến gây nên khá nhiều phiền toái cho sàn cũng như là áp lực công việc phải xử lý và độ tin cậy của sàn. Nguyên nhân thứ ba có thể là chiến lược sản phẩm. Đây có lẽ là yếu tố quan trọng nhất. Sàn Xnet chuyển đổi chiến lược sang mảng quản lý danh mục chuyên nghiệp và tối ưu hạ tầng cốt lõi thay vì phục vụ đại chúng. Xnet tập trung mạnh vào những cái nền tảng giao dịch như là MetaTrader 4, MetaTrader 5 truyền thống và trading trực tiếp. CopyTrade không còn là sản phẩm cốt lõi hay là sản phẩm chính nữa. Việc dừng dịch vụ CopyTrade này thì cũng có khá là nhiều những cái đối tượng chịu ảnh hưởng. Trong đó thì có thể phân ra làm 3 nhóm chính. Thứ nhất đó là người đang copy. Với nhóm đối tượng này thì họ không thể tiến hành các cái chiến lược copy mới, cũng như là có thể bị dừng các cái chiến lược copy đang tiến hành. Nhóm đối tượng thứ hai đó là các trader, người cung cấp tín hiệu. Với nhóm đối tượng này thì họ sẽ bị mất nguồn follower, giảm thu nhập từ profit share. Và nhóm đối tượng thứ ba cũng bị ảnh hưởng đó là IB, những người làm affiliate. Họ sẽ bị mất hệ sinh thái copy và phải chuyển hướng mô hình. Có thể nói cái việc dừng dịch vụ copy trade này nó không phải là một cái sự cố nhỏ mà là thay đổi hệ thống. Vậy tài khoản copy của bạn sẽ ra sao? Những kịch bản có thể xảy ra đó là những lệnh các bạn đang mở hay là những chiến lược đã copy thì có thể vẫn được duy trì hoạt động đến khi đóng. Lộ trình tất toán ở đây đó là các cái lệnh đang sao chép sẽ có một khoảng thời gian ngắn để tự đóng. Nếu như chúng ta không tự đóng thì đến một cái thời điểm nào đó các cái lệnh này cũng sẽ bị tự động đóng. Chúng ta cũng không thể tiến hành copy thêm các chiến lược khác. Vậy trên vai trò một investor hay là một nhà đầu tư, bạn nên làm gì? Việc cần nhất nên làm ở đây đầu tiên đó là bạn nên đóng lệnh chủ động. Bạn đừng đợi hệ thống tự động đóng một loạt các cái lệnh giao dịch như vậy. Hãy chủ động chọn thời điểm để tất toán các cái lệnh đang giao dịch của mình. Khi này thì các bạn sẽ có được những cái lệnh với giá tối ưu nhất, tránh được rủi ro giá xấu khi sàn quét lệnh đồng loạt. Tiếp theo đó thì bạn có thể rút tiền về ví chính. Bạn chuyển toàn bộ tiền từ ví social trading về ví tài khoản chính hoặc là tài khoản giao dịch cá nhân sau khi mà các bạn đã đóng các cái lệnh giao dịch rồi. Tiếp theo đó thì bạn có thể kiểm tra cổng thanh toán, đảm bảo rằng việc nạp và rút tiền vẫn hoạt động bình thường. Và bạn có thể đưa tiền về tài khoản ngân hàng của bạn bất kỳ khi nào bạn cần. Và ở đây thì bạn nên tránh những cái sai lầm như là hoảng loạn rút tiền ngay. Lúc này thì bạn có thể đóng lệnh sai thời điểm, hoặc là các bạn vội vàng tìm ngay một kèo copy khác. Việc này sẽ dẫn đến các bạn dễ bị dính scam hay là dễ bị lừa đảo. Một lựa chọn thay thế bền vững hơn cho các trader đó là bạn hãy hướng đến cái việc học chơi thật. Có thể nói đây là hướng bền nhất. Ở trên kênh mà các bạn đang theo dõi ở đấy thì có rất là nhiều những cái video kiến thức từ cơ bản đến nâng cao về lĩnh vực Forex để các bạn tìm hiểu. Sau khi tìm hiểu những cái kiến thức này rồi, trải qua một thời gian luyện tập để rèn kỹ năng nữa thì tôi tin rằng bạn sẽ có kết quả giao dịch tốt mà thôi. Trong trường hợp bạn vẫn muốn copy trade, hãy cân nhắc sàn có hệ thống sao chép tích hợp sâu như là XM, HFM.
Bạn cũng hoàn toàn có thể sử dụng hệ thống MQL5. Đây cũng có thể nói là một cái lựa chọn bền vững vì nó tích hợp trực tiếp vào nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 và không phụ thuộc vào ứng dụng riêng của một sàn nào đó. Ngoài ra thì bạn cũng có thể chuyển sang mô hình quản lý vốn như là PAM, MAM hoặc là quản lý tài khoản trực tiếp. Có thể nói, CopyTrade về bản chất nó không phải là đầu tư thụ động thực sự, nó phụ thuộc hoàn toàn vào người khác và bạn không kiểm soát được rủi ro. Việc Xnet dừng CopyTrade là một cái tín hiệu rõ ràng cho thấy thị trường đang loại bỏ mô hình kiếm tiền dễ. Như vậy có thể tóm lại là Xnet đang dừng dịch vụ CopyTrade trên toàn cầu và thời hạn hoàn tất sẽ nằm trong khoảng tháng 6 năm 2026. Đây là thay đổi lớn nhưng không phải tiêu cực nếu bạn thích nghi đúng. Hướng đi đúng ở đây đó là bạn không nên phụ thuộc hoàn toàn vào CopyTrade. Hãy xây dựng kỹ năng cũng như là hệ thống giao dịch riêng cho bản thân mình. Thị trường luôn thay đổi, điều quan trọng đó là chúng ta phải thích nghi nhanh để bảo vệ vốn. Và nếu như bạn đang tham gia CopyTrade ở trên sàn Xnet, bạn đã rút được vốn chưa hay là còn gặp khó khăn gì hay không? Hãy comment để team và cộng đồng có thể hỗ trợ nhé. Nhớ đăng ký kênh để cập nhật những thay đổi mới nhất về các sàn Forex tại Việt Nam. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.